Chỉ muốn nói đôi lời từ trái tim này người ơi. Đừng vội vàng chờ anh theo với, ngại ngùng làm gì mỗi lần thôi em thấy rộn ràng nhịp tim. Vì anh đã cho yêu em rồi, lời ngọt ngào từ em cô bé, nhận lời từ giờ là người yêu anh nhé. Chỉ cần vậy thôi và anh sẽ mãi yêu em trọn đời. Mình thương nhau cũng đã lâu, chẳng thể sống nếu thiếu đi nhau. Vậy em ơi cứ nói ra để tình ta sẽ nở thành hoa, rồi anh sẽ đưa em đến. Mua ở đây nhé các nàng ơi, đừng quên bấm subscribe nha.